World Cup 2026 khi giấc mơ bóng đá trở thành sân chơi của giới siêu giàu. Nếu bạn truy cập Internet ngay lúc này để tìm vé xem trận chung kết World Cup 2026, rất có thể bạn sẽ bắt gặp một tấm vé cho một chỗ ngồi đơn lẻ phía sau khung thành. Đó chỉ là một chiếc ghế thông thường với tầm nhìn bị hạn chế ra sân, nhưng mức giá được chào bán lên tới 2 triệu USD. Chi phí xem World Cup hiện đã leo thang đến mức ngay cả Donald Trump, người từng góp phần đưa giải đấu đến Bắc Mỹ, cũng công khai tuyên bố rằng ông sẽ không bỏ ra hàng nghìn USD để mua vé xem một trận đấu vòng bảng thông thường. Điều này hoàn toàn trái ngược với lịch sử của giải đấu. Trong nhiều thập kỷ, World Cup được xem như một lễ hội bóng đá toàn cầu dành cho mọi tầng lớp xã hội, nơi giá vé được thiết kế để những người lao động, những người đã góp phần xây dựng văn hóa bóng đá vẫn có thể tiếp cận được. Tuy nhiên, khi World Cup 2026 đang đến gần, người hâm mộ tại Mỹ, Mexico và Canada nhận ra rằng họ đã gần như bị định giá ra khỏi chính các sân vận động của mình. Chiến lược kinh doanh mới của FIFA. Những con số gây sốc này phản ánh sự thay đổi lớn trong chiến lược kinh doanh của FIFA đối với World Cup 2026. Tổ chức này đã tái cấu trúc toàn bộ mô hình kinh tế của giải đấu, ưu tiên khả năng chi trả của một nhóm khách hàng giàu có mới thay vì sự hiện diện của công chúng đại chúng. Để đạt được doanh thu kỷ lục, FIFA đã tích hợp thị trường bán lại vé trực tiếp vào hệ thống bán vé chính thức của mình. Cơ chế hoạt động như sau. Khi một người hâm mộ bán lại vé trên nền tảng chính thức, FIFA thu 15% phí từ người bán. Đồng thời, FIFA tiếp tục thu thêm 15% phí dịch vụ từ người mua. Đây là mô hình tính phí theo tỷ lệ phần trăm. Điều đó có nghĩa là giá vé càng cao thì FIFA càng kiếm được nhiều tiền hơn. Trong trường hợp một vé được bán lại với giá 2 triệu USD, FIFA có thể thu về gần 700.000 USD tiền phí, mặc dù không cung cấp thêm bất kỳ dịch vụ nào đáng kể nào. Người hâm mộ địa phương bị loại khỏi cuộc chơi. Tại Mexico, tác động của cơ chế này đã bắt đầu xuất hiện rõ rệt. Những cổ động viên địa phương đã ủng hộ đội tuyển quốc gia trong nhiều thế kỷ tại Estadio Azteca đang bị giới giàu có quốc tế vượt mặt trong cuộc đua giành vé. Khi được hỏi về các mức giá trên trời xuất hiện trên chính nền tảng của FIFA, Chủ tịch FIFA Gianni Infantino đã đáp lại bằng một câu đùa. Ông nói rằng nếu có ai thực sự mua tấm vé trị giá 2 triệu USD đó, ông sẽ tự mình mang một chiếc xúc xích hot và một lon Coca-Cola đến tận chỗ ngồi cho họ. Tuy nhiên, đối với nhiều người hâm mộ, đây không còn là chuyện đùa nữa. Bằng việc trực tiếp hưởng lợi từ sự hỗn loạn của thị trường bán lại vé, các nhà tổ chức đã biến một sự kiện văn hóa toàn cầu thành một loại tài sản đầu cơ tài chính. Các khu vực xem bóng đá công cộng cũng đang biến mất dần. Những người không đủ khả năng mua vé thường dựa vào các khu vực xem bóng đá miễn phí tại quảng trường thành phố, fan zones. Tuy nhiên, với World Cup 2026, nhiều thành phố đăng cai đang bắt đầu hủy bỏ hoàn toàn các khu vực này. Không giống những lễ hội bóng đá sôi động từng xuất hiện ở các kỳ World Cup trước đây, giải đấu tại Bắc Mỹ đang đối mặt với một thực tế khác. Chính quyền địa phương viện dẫn chi phí an ninh quá cao là nguyên nhân chính. Trong khi đó, các quán bar thể thao và sòng bar địa phương được cho là đã vận động hành lang nhằm ngăn chặn các buổi phát sóng ngoài trời miễn phí để buộc người hâm mộ phải trả tiền khi vào xem trong nhà. Ngoài ra, các quy định bản quyền của FIFA còn khiến việc tổ chức xem bóng đá cộng đồng trở nên khó khăn hơn. FIFA yêu cầu giấy phép trình chiếu công cộng với mức phí có thể lên tới 100.000 USD, kể cả khi những buổi tụ họp chỉ nhìn hơn 20 người. Những khoản phí phát sóng khổng lồ và việc loại bỏ các khu vực xem miễn phí đang tạo ra một bức tường thu phí về mặt luật pháp, khiến trải nghiệm cộng đồng của bóng đá ngày càng bị tư nhân hóa. Mở rộng giải đấu để tăng doanh thu. Để tối đa hóa số lượng trận đấu dành cho các đài truyền hình và nhà tài trợ, FIFA đã mở rộng World Cup từ 32 đội lên 48 đội. Kết quả là số trận đấu tăng lên 104 trận. Sự mở rộng này cũng đặt ra nhiều câu hỏi về chất lượng chuyên môn. Người hâm mộ bị yêu cầu trả mức giá ngày càng cao cho một vòng bảng kéo dài hơn, với nhiều trận đấu được đánh giá là chênh lệch trình độ giữa các nhà vô địch thế giới và những đội tuyển nhỏ được trao cơ hội tham dự nhờ thể thức mới. Lịch trình cũng tạo ra áp lực rất lớn đối với các cầu thủ. Họ phải trải qua một giải đấu kéo dài tới 39 ngày, đồng thời liên tục di chuyển qua nhiều múi giờ khác nhau, thực hiện các chuyến bay đường dài và thích ứng với điều kiện khí hậu đa dạng khắp Bắc Mỹ. Theo các nhà phê bình, trong nỗ lực tạo ra nhiều cơ hội thương mại hơn, ban tổ chức đã đánh đổi cả sự an toàn của cầu thủ lẫn chất lượng cạnh tranh của môn thể thao. Dấu hiệu phản tác dụng đã xuất hiện. Mặc dù tập trung mạnh vào doanh thu, mô hình kinh doanh này đang bắt đầu bộc lộ dấu hiệu phản tác dụng. Một số báo cáo cho thấy hàng nghìn vé của các trận khai mạc tại những sân vận động lớn vẫn chưa được bán hết. Tình hình tại bang New Jersey là một ví dụ điển hình. Sau khi nhiều khách sạn tăng giá phòng từ khoảng 200 USD lên mức khá cao hơn trong thời gian diễn ra giải đấu, tỷ lệ lấp đầy dự kiến trong giai đoạn World Cup đã giảm xuống chỉ còn khoảng 35%. Vấn đề hậu cần cũng khiến nhiều người hâm mộ thất vọng. Phần lớn các sân vận động được lựa chọn nằm giữa các xa lộ lớn và những bãi đậu xe hấu khổng lồ, thiếu đi bầu không khí cộng đồng, cả nắc đi bộ thuận tiện và nét văn hóa đường phố, vốn là đặc trưng của các thành phố bóng đá truyền thống. Nhiều người hâm mộ quốc tế đến từ châu Âu và Nam Mỹ thậm chí đã quyết định bỏ qua sự kiện này.
với tổng chi phí cho một chuyến đi kéo dài 10 ngày có thể lên tới 20.000 USD, rào cản phay chính đã trở nên quá lớn đối với phần đông người yêu bóng đá. Cuối cùng, theo quan điểm được nêu trong tài liệu, FIFA đang ngày càng xem người hâm mộ như những mục tiêu doanh thu thay vì là một cộng đồng tạo nên linh hồn của môn thể thao vua. Hệ quả là World Cup 2026 có nguy cơ mất đi hình ảnh của một lễ hội bóng đá toàn cầu dành cho mọi người và dần mang dáng dấp của một sự kiện thương mại cao cấp, nơi khả năng chi trả quan trọng hơn niềm đam mê bóng đá.